là cảnh thiên thai, đền Bồng Lai là cảnh thiên thai, tống cố đối thượng đền đại tài hái hoa hầu mù vương hầu mù. đền làm lễ dân nhang, tay dân nhang miệng niệm 10 phương độ trì, tay dân nhang miệng niệm từ bi, tam tòa thánh bốc về chứng chỉ cho đồng về ý ngã. Sống đang nói thân quá đến đầu một màu xuân sắc có tươi rực rỡ, liền là xanh lấp hoa nhiều hoa, cô đôi đôi đuốc vào xa sương chiều. Đốt đuốc tiếng soi đường, ta nghe tiếng đu đuốc cả rừng gọi nhau, đuốc khăn sam nón gói quạt đầu, trời của mùa xuân sắc ta tốt tươi đến rực rỡ, lên đi ngàn lòng còn nhiều hoa ý ngã. Đêm cho trong họ cầu phát tươi đời, đêm cho họ trần hạnh phúc đâu xa. Cho trong họ cầu phát tươi đời, đem cho trong họ đời đời cầu phát. đò đò thoát sao tuy bánh điệu giờ chiều ca vang tay cô cười về bám rừng vàng đem cho trong họ bầu sáng đời đời đem cho trong họ hạnh phúc vô thiếu minh thức hồng sắm đồ nghỉ dâng cuộc quả ngọn đôi hài dâng gương dâng lượm vòng ta có đôi quả đồng ai cô không theo trẻ cùng ra cứu người mà dương thế gần xa đi vang tiếng đồn thanh giá ngọc càng ngày cao ngó biết đâu. Quân Lê Tử bà biết đâu, Quân Lê Tử cùng ngô trao phiến hai cùng nương dâu. Nương dâu một phút của biển đến trời. Cô nương dâu một phút biển rơi bụi trần, chút tinh sạch cô hóa người cung mơ tiên thuyền bè thanh giá hồi cùng. Đệ tử con dâng bài văn tấu cung tình mời tiên cô sáu sơn giang. Vào tóc sách cao ướn mình lần lách dưới khe đền thờ hoa quả sum mơ xinh. Chín tư nguyên hoàng đến lồng lầu sắc tăng phóng linh thưa đăng tối linh tiên cô càng thêm mơ nước tiếng vang dành. làng quan hoài thắt lưng đai và thân đi vạt dài đứng nghi ngờ. Ban cho tài nhớ sáng tiêu lộc tài trong nhiều năm mai năm xưa thành đồng con đi lên bãi cuộc thờ 30 mùng 1 14 hôm rằm 30 mùng 1 đi hôm rằm 14. Mà vực linh thiêng nhiều lúc vui này này ơi cũng giọt đến này đôi núi bao la chiếc ngàn hàng bông tím hoa hai hoa mang về đêm đây biết bao nhiêu thành đồng chưa mong đây ban em biết bao thành chờ mong có bao. Trong nắng mơ hương cọng này giống cao sơn đồn hải hoa này thắm tươi xin mời dịu tan chào mừng hát tiếng ca mà trên nền ngàn núi xa cô vì vàng lâm có tiền cũng vững xuống nơi này trần gian địa linh nhân tình ghê mang ấm no cho mọi nhà ăn tâm thành cô sẽ ăn cô bác cho được ấm no cho buồn cho bạn khắp nơi này trần gian ai biết cô sống an tôi vào khắp cánh trăm khe ngàn xuôi khúc tranh đào bông hoa bưởi hoa dâu đừng tay thiên cung tia lá bên này kinh ngà tới đâu kia có đón hoa sao cũng vì bạch điệu sương chiều càng vang anh cười bê bạc đi rừng vàng đem cho trăm họ giàu sang đi đời đời đem cho họ trần hạnh phúc giàu sang. Từ này đốt đuốc mà y nghi vào ta ngỡ rừng, cất tiếng ngu núi rừng mình im bặt, đòn bầu về ngược đất Giang Châu. Mông phai cô sóng đi theo hầu ai đi. Có tiền từ quỷ biến đổi nó gọi bàn gàng cái rừng và sáng năm canh hai hoa trời quả chi. Có tiền đi cô sáu hái hoa không đeo tiền mong thường chỉ lên đỉnh núi. Cô vâng lời vượt rồi hạt đi tới đâu cầm bà vẹo vàng ý hạ. Hầu mẫu trong phòng vốn nguyên xưa, cô chín đi hầu mẫu ố trong phòng mình. Quyền cai chín riêng đi cô hầu trong mình bơ con. Cô lấy làm nhà cây sung, cô lấy làm đinh nhà xanh gì mắc vọng trông và ý ngoài đêm. Cảnh đẹp vùng biên Thanh Hoa, cảnh đẹp vùng biên của tài dân lập ngôi đền để thờ cô mộ kính. Đường thanh đi qua đường thanh đi. quảng hàm bóng sai cô xuân dương gian cũng ngược đồng ngọc ngược xưa xa ngược thiên ương. Tới còn cũng hai bình thường và thanh tính linh đồng biển nằm sông yên cô chín quạt cho biển nằm sông yên đi cho trăng sáng còn cho tan nắng đi tình tình ta tình trần gian miệng lưỡi cong mà đưa ai mang nào không nghĩ biết bảo ngu này khó chiều cô ra về tấu mẫu thiên nghe tào ra về tù mông thiên ni tàu thu giam hồn phách thu giam hồn phách bỏ hoài giang tân tiền cô này có phép tạm tình cô có phép tàn mình cũng sai nằm mơ tương đối mình ở trong phép cô lục trí thần thông ấy phép cô lục trí thần thông cô cứu người ngoài bắc huyền thân cõi nam minh dấu thiên cô ghi để trong mình ăn dấu thiên ghi để trong đi am cây si đánh mơ sông năm mi thành trôi nên son liền chuyện hẳn đền thờ đường cán đi qua lối vào thanh hóa lối ra đinh đinh đền thờ mặc dù ai có sự cứu ngưu van đoái ngương nhưng kẻ chân mi phàm tu mê bản đền đây ăn ngay. Khuya sớm đi về bạn đến đây, khuya sớm đi về thập phương chiêm bái. Sáng chi lối nhầm còn riêng ai nào mà đường hung mê. Ngạo mạn cường ung còn riêng ai ngạo mạn cường ung. Coi thường cô chín trong đền phòng sơn hành cho đến nặng hơn ngày thanh ra hồi tiền cô bé tính tình cô sắc sảo việc giữ việc lành đường. Cô hay mách nghi bảo chân đi gian ai nghi ơi đừng thấy cô dễ dàng ngàn tiếng linh tình nó đồng từ một cảnh sơn trang sinh thay cô bé thường quang bốn mùa chim bạc ngát trăm hoa đi luôn nở dưới đặt bầy bạch ngát ôm nhớ đi nhớ chim bay phấp phới mỏi nương nương vấp mà vẫn mòn đường người cá veo ngược nước nghinh bơi vẫy trên cành tùng gió rung lê lát đắc mà đỉnh sườn non đã chất treo leo sông thường nước chảy trong bèo. Sông thương nước chảy trong veo thuyền xuôi đi người ngược nghề hò reo vang lừng núi này đã tuyệt bên tầng cao cây sen cây san mình ngập màu tam tiền cô càng ít đồi núi cả xinh. Mà đôi núi cao hoa phù sắc thắm mịn đua chén một bầu niềm tinh túng một bầu phong cảnh nghề mùi cơm lam thịt thình tĩnh đưa đồng tăng nghề có phố kỳ nghịch lửa. Có phố kỳ lừa có cô chơi chùa tiên cho chí chùa thành đi cùng cô thích anh má linh muôn đời. Chiều giòn hồn kia đêm ngày thất tình, đang linh yên nắng thì thình lình tiếng nhai kề có bên này kề lại ngoài bên kia ôm hay sự là chưa kia. Về đến căn chít quầy chân lược là trái chút đầu dẫm mê cài chốt yên mai cánh mộng thấp mê hoa tin cô về đến ra ra mê mộng yêu tình nghi ngà đêm khăn áo lưng điêu ngày ngày sang đến rất nhiều đi vào ra chân cô chân chít hài hoa bây giờ nam ngực tươi canh ba ninh hồ ta đêm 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 mà đêm anh đuốc lập lè đêm đêm anh đuốc lập lè trần gian con chả biết là người hay tiền cứ đêm đêm cô đốt đuốc tỏi trần gian không bình yên tiên là tiên hay ơi. Lập tài cũng mấy ban vàng bốn phương tu hồi về ngôi đền này ban cho tiên tốt đùa dây bồng lộc cho lắm về đến đây cho nhiều ban cho mà được dài nhớ sang kiều ban cho thanh đồng được dài nhớ sang kim lộc tài cho nhiều hơn năm ngoài năm xưa họ dần này đi lê mãi buộc thờ 30/4/14 nên hôm rằm 30/4 hôm nay là ngày 22 lộc tài cũng ban ra đi cho công phương quân hòa hòa mình trong năm mơ còng này không cao sơn đục hải hoa để thăm người chim én bay rợn trời hát tiếng ca tới đông đi tới đông kia có đón hoa sao thì bánh điều xuân chiều ca tay khơi bê bạc rừng vàng đẹp cho trăm họ giàu sang đời đời đem cho họ trần hạnh phúc giàu sang. Những ai yêu ai tài lộc cũng ban lỗi nhầm của bằng kinh van lại lành cứng xem xong sự tích đến yên lặng về lên cũng là người được hạ phá an lòng ngày hôm nay cùng lan giá đến đây đừng nghĩ nghi ngờ. bánh hoa trứng tình tàng tiên, hoa lan hoa cúc hoa sen hoa hồng, hoa thiên lý tâm ngừng em về đón mình đào hoa quý hoa ban, chậm đi hoa trong sắc là vẻ vang buồn dâm hoa trong sắc đẹp vẻ vang. Kỳ là hoa cúc hoa sói hoa lan hoa nào đẹp hơn, kỳ là hoa cúc hoa sói hoa lan hoa nào cũng xinh. Nhất cô ban lộc hoa tứ nhi lộc quả thượng ba ban ai thương ai ít lộc để bàn tài, lộc gần mang đến ít lộc xa mang về. Vì vùng im muông về đền là vùng kim muôn ca, trên sương sang tôi đi linh nghi hài hoa vào chơi gặp người, chim oanh dịu tan chào mừng hát tiếng ca tài cũng mang ra cho bốn phương đi thuần hòa, hòa mình trong năm mưa cao này ở mức cao dương độ hài hòa để thầm người nhạc hương sông nắng vai đón cô về hưởng. Vui vì ngồi múa về đền là vùng đi múa ca, chín dân gian thì tôi linh đi hai mắt cuộc vào chơi khắp người, chim én bay đi vượt trời hát tiếng ca vàng. Chẳng là mùa hè đến chim líu lo ngang trời, hòa mình trong nắng mưa cao này hát cao sơn đồn hài hòa để thắp người, chim anh díu tan chào mừng hát tiếng ca. Non xa non về chập đi mình mà vì gì mà chất gì mà son son chớp chớp còn nó à tít kín châu châu kín cha cha kín châu châu kín cha đi la đi la đi. lệnh tiên nữ ban truyền các tướng cưới trên mình bạch tượng ra quân lệnh truyền cho các chúng sơn thần truyền các chúng sơn thần nghe cô hạ lệnh giúp dân trừ tà loài cây cao âm thầm mà lặng lẽ hú ba quân vượt tiến rừng sâu lệnh nghe truyền mát mọi sơn nghi nghi ngà thanh ra hồi cùng lòng thành thấp một tuần nhang dương văn sự thích tam cô đời nhạc lên bóng xin tòa tiêu thiểu nhạc nhạc hát ca vang lực nghề các điệp bước người loan và đền đây nghi ngờ. Tính đây xung quanh đi tìm để mua nào tức ấy ai mang binh tàn nhiều khi dài nằm che xương chẳng quan sát được rồi chẳng lại nước mi. Hôm nay loan giá về đền kia chiều chiều quẩy gánh ra đi lung linh gót ngọc thì quẩy đi trong đời nào tơ lụa vải rồi linh tiếng nương đủ mặt ham chẳng thiềm tức chi suối khe mà đôi núi gập gầy kế. Gành phải tơ đem đến ấm tình ngược xuôi dần đâu đầy những mười tiên nữ giang thanh thanh mắt tựa để sáng xa lưng ọng nghề ma phân ra tà. Lưng mong ma phân ra tà hơi gây ma phấn dường ra mối son đúc đồng tiền vàng trong ngọc tuyết đó nụ cười vẻ quyến in hoa khăn vuông đem thâm đậm đà. Vuông đen thấm đâm đà lưng ông ma vẫn ra lưng ông ấm đôi vắng dịu vàng và thấp mối lưng bao thì nhiệm nhặt đường cong tư nghi trời phải vững trắng trọng. ngông ma phân xa tà, hay ma phân xa tà lưng ngông, ong đôi vai dịu dàng và thật, mỗi lưng bao nhiêu nhăn đưa ra hồi cùng lòng hay dâng kín tuần ngang thì cầu bơ thoái sẽ loạn ngữ đồng ra hồi cùng nghe. Khuya sớm ra vào bạn lên đây khuya sớm cầu vẽ ra vào đôi tay cầu vẽ bức màn đào cầu quỳ đâu từ sáng đi tới giờ chơi đâu, từ sáng cho tới tận bây giờ cung văn còn trông ngóng các cô thời, các cô thời tương tư khai quang thật cờ diệu cộng vi trên nam duyên hạ tích tam cung và kim phụng hòa thân cẩn ánh đế tiến trung vương trời mây Tê tay đi tay tiên đi chuốc khi chén rượu đào. Đây nhất ẩn sơ dâng lên bệ ngọc để các cô nâng vào, là vào giữa cổng hoàng bé sưng ngưỡng. Tình trắng tay thiên rót chén rượu đào, nhìn tuần nó dâng lên bệ ngọc các cô nâng mời là đời trước cậu hoàng duy. Dâng lên kính buông, dâng lên tà mẫu, các cô dâng mời là mời rước cậu hoàng rơi, rước cậu hoàng rơi. Thuốc lá dâng lên, thuốc lá dâng lên, dâng cõi dặm ba tiếng. Ngồi chơi lúc thanh nhàn dàn đào là ô dàn đào là cứ đêm đêm trăng thanh gió mát cầu tôi ngồi cửa ra chơi giàn đào. Nửa vòng ta tình chẳng biết như thế có ba sao giữa trời là có ai đến, chẳng có ai lên ai lên cũng chẳng ai lên cũng nguyện cầu hoàng tôi nhắn nhủ khách chẳng già là có ai lên, rằng có ai lên cũng chẳng ai lên cũng nguyện cầu hoàng tôi nhắn nhủ hết chẳng hà ý. Cô ba tan tình cô bốn cô 9, cô 10, cô 11, 12 là cái bông hoa thơm, bông hoa xinh tươi, bông hoa nào đẹp nhất để ngày hôm nay dâng lên cậu hoàng. Cánh bông hoa thơm, bông hoa nào xinh tươi, bông hoa nào đẹp nhất để ngày hôm nay dâng lên cậu bé hoàng. Tháng ba nhân ngày tiếng mông ôm vua mẫu sai cầu đi, tiệc đã tan rồi chia tay thôi cậu ơi. Ngồi trên ngôi cao cầu thương thương thanh đồng, cầu thương văn đàn, cầu ban cho ngân chiến, cầu thương bách gia, cầu ban cho lộc tài. Hoa mai vàng, hoa huệ, hoa lan nê, hoa anh túc mẫu đơn, hoa hồng nghề, trăm bông hoa đô thị trên đồng đồng nghề. Mai xa rồi biết bao giờ mới gặp cậu tôi. Cậu hoàng ơi cứ đến hẹn lại lên, tiệc đã tan rồi, tiệc đã tan rồi chia tay tôi cậu ơi. Ngồi trên ngôi cao cầu thương thương văn đàn, cầu thương thanh cũng sao mà đến hẹn lại lên, vẫy tay cũng sao đến hẹn rồi lại lên. Gối xếp ai mang hẻo ai vác ngựa hồng ai xanh, tiếng đã tan rồi, tiếng đã tan rồi chia tay ngôi đền dinh màu áo mơ hoan hoa. Đến hẹn lại lên cậu ơi đừng về nghe, đến hẹn lại lên cùng mắt con lại về cầu hoàng ơi cứ đến hẹn lại lên. Tiếng đã tan rồi, tiếng đã tan rồi chia tay nuôi cậu ơi ngồi trên ngôi cao cầu thương thương anh đồng cầu thương văn đàn cầu ban cho dân chiến cầu thương bánh ra cầu ban cho lộc tài hoa mai vàng hoa huệ hoa lan hoa anh túc mẫu đơn hoa hồng nghề chấm bông hoa đôi nhìn nhìn ông đồng nghề mai xa rồi biết bao giờ mới gặp cầu tôi áo khăn con chờ xin hẹn cầu lần sau áo khăn con chờ xin hẹn cầu tới lần sau cầu hoàng ơi tháng tám hội cha tháng ba hội mẹ cầu ơi áo khăn con chờ xin hẹn cầu lần sau áo khăn con chờ xin hẹn cầu đến lần sau. Tiếng đã tan rồi chia tay thôi cầu ơi ngồi trên ngôi cao cầu thương thương thanh đồng cầu thương văn đàn cầu thương thánh gia cầu ban cho lộc tài hoa mai vàng hoa huệ hoa lan hoa anh tung mẫu đơn hoa hồng nghỉ tâm bông hoa đua nhìn trên bông đồng nghỉ mai xa rồi biết bao giờ mới gặp cầu tôi áo khăn con chờ xin hẹn cầu lần sau áo khăn con chờ xin hẹn cầu lên lần sau cầu hoàng ơi tháng tám hội cha tháng ba hội mẹ cầu ơi nếu cung văn ra về cầu hẹn lại lần sau nếu cung văn ra về cầu hẹn tới lần sau. Tiếng đã tan rồi chia tay thôi cầu ơi ngồi trên ngôi cao cầu thương thương thanh đồng cầu thương văn đàn cầu ban cho ngân xuyến cầu thương họ trần cầu ban cho lộc tài hoa mai vàng hoa huệ hoa lan hoa anh túc mẫu đơn hoa hồng trăm bông hoa đua nhụy trên cộng đồng mai xa rồi biết bao giờ mới gặp họ tôi áo khăn con chờ xin hẹn cầu lần sau áo khăn con chờ xin hẹn cầu lần sau cầu hoàng ơi đến hẹn lại lên. Tiếng đã tan rồi, tiếng đã tan rồi chia tay thôi cầu ơi ngồi xếp vai mang các cô chờ cô đợi đến hẹn lại lên cầu ơi đến hẹn lại lên cũng bắt con lại về tiếng đã tan rồi chia tay thôi cầu ơi ngồi trên ngôi cao cầu thương thanh đồng cầu thương văn đàn cầu ban cho ngân xuyến cầu thương bánh ra cầu ban cho lộc tài hoa mai vàng hoa huệ hoa lan hoa anh tung mẫu đơn hoa hồng cầu vẫy tay chào cầu hẹn lại lần sau cầu vẫy tay chào thôi cầu hẹn tới lần sau cầu hoàng ơi tháng tám hội cha tháng ba hội mẹ cầu ơi áo khăn con chờ xin hẹn cầu lần sau áo khăn con chờ xin hẹn cầu đến lần sau cầu vẫy tay chào cầu hẹn lại lần sau cầu vẫy tay chào cho Thanh Đồng họ Trần. Một lần nữa xin cảm ơn toàn thể Bách Gia Trăm Họ đã về dự canh đàn được chu biên hoàn tất.